Đau quá. Ôi ôi, có ai không cứu tôi với, đau quá. Nghe tiếng ai gọi ấy nhỉ? Ai gọi ở đâu nhỉ? Ôi ôi, có ai không cứu tôi với. Sao lại có tiếng người kêu cứu thế nhỉ? Ai mà ở trong rừng sâu này mà kêu cứu rồi?
Bà ơi, bà Ơi. bị ngã đau lắm không bà? Ôi ôi, cứu tôi với. Tôi đau lắm. Tôi đau lắm cháu ơi. Vâng, Cứu chân đó. bà kẹt Ôi chân ôi, vào đá rồi. vâng, Bà từ từ thôi cái bà. này. Ôi, đi được không bà? Không đi được, để con cõng bà ơi. Đau lắm cháu ơi. Bà xem mà bà đau ở đâu nhiều để con kiểm tra bà ơi. Bà đau ở chân này này. Bà đau chân Cháu này ạ? Ừ. Đau chân này nhiều à bà? Vâng, nó đau lắm cháu ơi. Ôi bà ơi, đỏ hết chân lên Con bà này. rồi. Bà ơi, Ôi bà đau ôi, nhiều à đau bà? quá. Chắc chân tôi gãy rồi sao đó. Cái chân bên này bà có đau không bà? Chân này thì nó chỉ hơi, nó À, chỉ thế ạ. Đau chân không. này nhiều à bà? Ừ, chắc hay là sai khớp hay là nó gãy rồi sao. Đau lắm. Để cháu đi tìm cái gì về để cháu bọc tạm vào cho bà nhé. Đau lắm. Bà có cái khăn đây Vâng, này. vâng, thế bà đưa đây để Đây, con đắp vào cho bà. để đáp sắp buộc vào. Bà cố chịu bà nhé. Mày còn gặp cháu đây không? Bà cứ nằm ở đây suốt ngày thôi. Bà cố chịu bà nhé. Bà có duỗi được không hả bà? Đau à bà? Đau lắm cháu Dạ, ạ. vâng, thế thôi bà. Để con kéo quần vào cho. Bà ơi, nhà bà ở gần đây không hả bà? Bà tận dưới chân núi. Nhà bà trên núi ạ? Vâng. Đau nhiều à bà ơi? Đau lắm cháu ạ. Vậy nhà nông trại của con ở gần đây, con cõng bà về chỗ nông trại con nghỉ ngơi bà nhé. Ôi, đường. Đỡ bà ra. Ôi giời, đau lắm. Ôi thế thì vậy con cõng bà thôi bà. Vâng. Thôi không cõng được đâu, đường xá nó khó đi lắm. Dìu bà đi là được rồi. Thế bà đặt tay lên vai con. Để con cõng đi được nhanh bà. Thôi, dìu thôi cháu ạ. Đường khó đi lắm, dậm dạp cõng khó đi. Đi thế này cũng được. Đau nhiều bà. Ui, đau quá cháu ơi. Ôi nếu mà bà không đi được để con cõng bà. Để con cõng. Đường đi khó lắm bà. Đi khó lắm. Vâng. Ôi vất vả cháu quá rồi. Mai đen đuổi thế này. Cố chịu bà. Sắp đến nông trại nhà con. Đấy, sắp đến lán con rồi bà. Đây, lán con ở đây ạ. Nông trại con ở đây ạ. Bà cứ từ từ ạ, bà cứ từ từ. Ôi, khổ cháu quá đi. Mà bà đau lắm. Quạt cho bà đỡ nóng ạ. Bà ơi, chân bà còn đau nhiều không hả bà? Bây giờ nó vẫn còn đau nhưng mà nó cũng đỡ một tí rồi. Vâng, để con kiểm tra vết thương cho bà nhé. Bọc thuốc vào giờ nó cũng đỡ rồi, đỡ hơn sáng.
cố chịu để con rửa cho đỡ đau bà nhé. Vâng. Ô thần bà, đường đi ở đồi vất vả. Cũng may con gặp cháu đấy, không thì không ai thấy thì giờ vợ bà vẫn ở rừng đấy nè. Bà cố chịu May. con rửa xong cho bà, xong là con lấy thuốc để con đắp cho bà nhé. Ừ. May. Con lấy thuốc về đây rồi bà. Vâng. Bà cố chịu bà nhé. Vâng. Có chặt quá không hả bà? Không, không chặt đâu, vừa thôi cháu. Xong là bà nằm nghỉ để con đi lên lấy đồ bà nhé. Vâng. Bà nằm nhích lên đây xong là bà nằm gối đấy. Con tháo giày ra cho bà. Bà ơi, bà thấy dịu dịu chân tí nào chưa hả bà? Vâng. Bà thấy đắp thuốc vào, bà thấy đỡ, nó dịu dịu, nó không nhức mấy rồi. Dạ vâng. Thế bà nằm nghỉ nhá, để con đi lên lấy đồ lúc ban nãy của bà con mình ở trên đồi bà nhé. Ừ, thế cháu đi nhá. Vâng, bà nằm nghỉ ạ. Ừ.
Bà ơi, con đi lấy đồ về rồi bà ạ. Vâng, đồ bà con để ở đây bà nhé. Bà thấy đỡ đỡ tí nào không bà? Bà thấy nó dịu dịu tí rồi. Vâng. Cháu ơi, Dạ. bà thấy dịu, thấy đỡ một tí rồi, bà muốn đi về nhà bà thôi. Bà ơi, thế bà Đấy. về nhà bà có người thân chăm sóc bà ở nhà không ạ? Bà chỉ ở một mình thôi, không có ai đâu cháu ạ. Thế ạ. Thế bà ở một mình thì bà ở đây với con cũng được bà. Con ở đây con cũng ở một mình đây thôi mà, không có ai vẫn ở cùng con đây đâu ạ. Bà ở đây để bà con mình để con làm cơm về để tối bà con mình cùng ăn ạ. Giờ cũng sắp tối rồi bà ạ. Thế cũng được cháu ạ. Vâng, thế bà nằm nghỉ nhá để con làm cơm bà nhá.
Bà ơi, cơm chín rồi, con mời bà dậy ăn cơm ạ. Vâng, cơm chín rồi á. Vâng ạ. Con đỡ bà dậy ăn cơm nhé. Ngồi đây được bà. Bà ngồi đây để con sắp cơm lên đây ăn cơm. Bà con mình ăn cơm. Bà ơi, con mời bà ăn cơm nè. Vâng, Con mời bà đấy. vâng, bà xin. Đấy. Bà mời cháu nhá. Dạ vâng ạ, con mời bà ăn cơm. Vâng. Ăn đi cháu. Dạ. Lúa này chắc ngon lắm nhỉ. Dạ vâng, đỗ cháu cấy ở vườn bà. Lúa Bà- của nhà mình Dạ ngon. vâng ạ. Bà ơi, Vâng. cá tháng này con đi bắt bà. Vâng, cứ để Vâng. đấy. Bà ăn bà khác lấy. Bà mời bà ơi. Nhưng cô cho con to thế. Dạ vâng, bà ăn Con đi bà. ăn, Bà bà- ăn cho khỏe bà. Cháu cũng ăn Vâng đi. vâng ạ, đây con Vâng. ăn đây ạ. Bà ăn đi bà. Vâng. Ăn nhiều vào, Dạ. còn đang tuổi này ăn nhiều vào mới có sức khỏe mà làm. Dạ vâng. Vâng. Mà bà đau bà cố Vâng. ăn bà. Thôi bà cũng cố ăn. Dạ. Ăn cho nó đỡ, cho nó khỏe, nó đỡ đau. Dạ. Dạ. Thôi ăn đi cháu. Dạ vâng ạ. Ăn không cơm canh nó nguội mất.
con xơi cơm bà đủ lỗ, dạ bà ăn nữa ăn bà. thế thôi, Bà ăn nhiều cho no có sức lắm khỏe rồi. bà ơi. Ăn thế là đủ rồi. Bà ăn nhiều Bà ở mới nhà mới bà khỏe cũng ăn thế thôi. Dạ. Già rồi chỉ ăn thế thôi, không ăn được nhiều đâu. con làm cá bà, Chân này bà đau không có nữa. con ăn bây giờ còn Ăn nhiều đi. bà. Cháu ăn đi. Dạ. Bà uống hớp nước, uống đi. Dạ, Cháu vâng. uống đi. Bà uống đi ạ. Tí con uống ạ. Con uống mãi ạ. Con hép cơm bà. Vâng, ăn non đi cháu. Dạ vâng, Ăn con ăn hết non đi. rồi bà. Vâng. Bà ăn ít cơm quá nhỉ. Bà chỉ ăn thế thôi, già rồi. Trong lại chân cũng đau. Thì ăn thế là cơm canh ngon, ăn thế là đủ rồi. Thế thì từ chiều đến giờ rồi cháu ạ. Nhưng mà bà chưa biết tên cháu là gì. Từ lúc là cháu đưa bà đến trang trại nhà cháu thì chả biết xưng hô thế nào. Cháu giới thiệu tên cho bà để bà để biết tên cháu mới biết gọi. Bà ơi, con tên là Hoa bà. Vâng. Dạ vâng ạ. Con tên là Hoa, con cũng vừa ra đây làm nông trại nên là cũng hoàn cảnh của con cũng vẫn còn khó khăn lắm bà. Giới thiệu với cháu là bà tên gọi là bà Quý. Dạ. Thế cháu cứ gọi bà là bà Quý. Dạ vâng ạ. Vâng. Còn làng xóm người ta vẫn gọi thế. Dạ vâng. Vâng. Bà ơi, con mời bà uống nước ạ. Vâng, bà xin. Bà mời cháu. Dạ vâng ạ, bà uống nước đi ạ. Vâng. Bà ơi, con cũng ở đây một mình thôi. Bà không ngại, không chê cháu khó khăn thì bà cứ ở đây với lại cháu. Vì là cái tình cảm thì là cháu cũng không có người thân quen ở đây nhiều ấy. Vâng. Thì là cũng bà thì là không may là bị đau vậy. Thì giữa bà với lại cháu thì cũng gọi là có cơ duyên để cháu được gặp bà. Vâng. Thì bà ở với cháu không phải ngại đâu bà ạ. Vâng. Thế thì bà cảm ơn cháu. Dạ. Biết nói nào. Thì bà về thì cũng một mình bà khi bà chân đau vậy bà đi lại cũng khó khăn thì không có người chăm sóc bà thì bà cứ ở đây để con hàng ngày con được chăm sóc bà. Vâng, tối nay là bà cứ ở đây với cháu. Dạ. Vâng. Qua đêm nay Con cũng ở đây một mình thôi bà. Vâng. Ngày xưa thì là con cũng lấy chồng ở đây nhưng mà chồng con sau khi sinh sống vợ chồng con cũng vất vả khó khăn quá. Con bàn nhau là đi nước ngoài làm ăn kiếm tiền về thì con đi cũng được hơn chục năm, về là nhà con lại bán hết đất cát nhà cửa, xong là không biết là anh ấy đi đâu, cũng không có tin tức gì nữa. Con cũng đi nước ngoài kiếm được ít tiền về thì cũng mất hết, bị kẻ trộm người ta trộm hết. Vâng. May mắn cho con là có mẹ nuôi giúp đỡ, là mẹ cũng chia cho con được mảnh vườn ở đây để con ra đây để con làm nông trại để con sinh sống ở đây ạ. Thế con có mẹ nuôi tốt thế. Thế là được rồi. Làm dần khác có cháu ạ. Như bà cũng thế, bà thì một thân một mình, có con nhưng mà có một con trai thì nó lại đi lính ở tận ngoài hải đảo xa cơ cháu ạ. Thì hàng hơn chục năm nay rồi, không thấy tin tức gì, cũng không có liên lạc. Thế thì trông ngóng mãi chả thấy về, chả có tin tức. Bà cũng lo lắm. Giờ đi kiếm cây rau, cây cỏ, cây thuốc, cây thang bán này, ăn qua ngày đoạn tháng thôi. Mà trời vẫn còn cho sức khỏe bà. Vâng.
Vâng, thế thì bà ơi, bà cứ ở đây ở với cháu bà không phải ngại đâu. Thì bà cháu mình cùng nghỉ ngơi ở lại đây ở nông trại cháu đây cho chân đỡ cho đau đã xong bà hãy về bà. Vâng, thế được thế thì chả tốt lắm mà. Dạ vâng ạ, bây giờ cũng muộn rồi thì bà nằm nghỉ để con giải chiếu ra cho bà nằm nghỉ bà nhé. Vâng, Con đỡ bà nằm nghỉ nhé bà nhé. vâng. Ui. Chân bà đỡ nhiều chưa hả bà? Dịu nhiều rồi cháu ạ. Đêm nay Đó, chắc là bà đỡ đêm nay, dần. vâng, đêm nay bà nghỉ làm mới bị như thế này là đau lắm đấy bà. Bà cố chịu bà. Tối nó đêm là nó hay nhức nhiều, Dạ. ngày nó đỡ mà đêm nó lại nhức ấy. Đêm mà bà đau nhiều bà gọi cháu bà nhé.